Hello các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cây bô clip on lên cho xe Ducati Crumbler. Cây bô clip on này là hàng nhập châu Âu và mình sẽ làm một cái đoạn cổ nối như này để mà lắp cây bô vào, tinh chỉnh một chút về âm thanh để mà tiếng bô được lớn hơn. Đây là bô Acabovic, xong rồi sau đó thì mình cắt ngang ở đây là một cái đoạn nối như vậy, cái tiêu bô rút ra rút vào. Bây giờ mình sẽ lắp cái tiêu này vào và các bạn sẽ nghe âm thanh là có cái tiêu này trước. Tiếp theo là mình sẽ cho các bạn nghe một cái âm thanh mà không có xài tiêu. Cảm ơn các bạn đã theo dõi clip của Quang Tô.